Vâng. Tôi có thể xin lại tên và số điện thoại của anh ấy được không? Để tôi thử liên hệ xem. Bushea nhìn Phinia đang tìm giấy bút ghi chép. Vâng, cảm ơn nhiều nhé, anh Phi Phát. Tôi sẽ ghé cửa hàng anh lần nữa. Tạm biệt. Sau đó, Phinia cúp máy và ngồi phịch xuống sofa, thở dài. Sao rồi? Bua hỏi. Không liên lạc được. Số điện thoại bị hủy rồi, Phinia, cô tiến sĩ từ Anh, trả lời. Cũng phải thôi, người mất tích rồi. Nếu mà còn liên lạc được thì phiền to đấy. Tôi nghe cô hỏi tên anh ta. Phinia đưa tờ giấy ghi chú cho Bua. We should Amon Watt. Cứ thử tìm xem. Bua lập tức gõ tên đầy đủ lên Internet và nhấn tìm kiếm. Chết rồi, Bua thốt lên chỉ sau vài giây, rồi nhanh chóng nhấp vào thông tin đầu tiên hiện lên trên màn hình. Anh ta là nhà nghiên cứu thuộc khoa khảo cổ học. Đây là thông tin cũ, từ 2 năm trước. Sao lại có chuyện mảnh xương của một nhà khảo cổ học lại xuất hiện trong tai nạn máy bay? Tôi cũng không rõ, Phinia nói, lắc đầu. Thử đoán xem chuyên ngành của anh ta là gì? Chắc là Ai Cập cổ đại. Đúng vậy. Anh ta từng có một đợt đi khảo sát ở Cairo khoảng 6 năm trước. Cảnh sát không có thông tin, mất tích mà không có ai báo mất, có thấy lạ không? Tất nhiên là lạ, Bua trả lời ngay lập tức. Mất tích là mất tích. Trừ khi không ai biết anh ta đã biến mất. Có lẽ anh ta không có liên hệ gì với gia đình chăng? Bushea suy đoán, vẫn nhìn vào màn hình máy tính. Khả năng là thế, Phinia đồng ý, ít nhất thì bây giờ chúng ta biết tên của anh ta. Tôi sẽ thử tìm thêm thông tin trên mạng, Bua nói, cầm điện thoại lên. Rồi tôi sẽ gửi tên anh ta cho cảnh sát nữa, bên đó tìm chắc nhanh hơn. Quyết vậy đi. Để tôi đi giặt mớ đồ đã. Thoải mái nhé, tiến sĩ Finn, Bua chăm chọc. Phòng này giờ trông như phòng của cô luôn rồi đấy. Hay cô sang phòng tôi đi. Phinia nói, đứng dậy. Cô thường rủ ai về phòng kiểu này à? Bua hỏi, vẻ trêu chọc. Nói như thể cô chưa từng đến ấy. Phinia cười, lại gần, cúi xuống và khẽ chạm ngón tay vào cằm Bua trước khi thì thầm. Nếu nói rằng cô là người đầu tiên, cô có tin không? Đừng có nói lung tung, Bushea xoay mặt đi, má bắt đầu ửng đỏ. Đi giặt đồ đi. Còn của cô thì sao? Của tôi tự xử lý được. Tôi chỉ muốn giúp thôi, chỉ việc bỏ vào máy thôi mà. Tin, cô làm vậy sẽ khiến tôi quen đấy. Bua híp mắt nhìn cô bạn. Tốt, để cô nhớ đến tôi nhiều hơn. Phinia quay lưng và vừa đi vừa hát khẽ. Thiếu tôi rồi cô sẽ biết ngay. Chủ nhà ngồi đó, lườm theo sau. Bua ngẩng lên khỏi bộ xương tinh tinh đang vệ sinh, là Phan bước vào, trông có vẻ như thức trắng đêm. Tin đâu rồi? Sao tôi biết được? Bua cúi xuống tiếp tục công việc. Chắc có buổi dạy chăng? Sáng nay Finn có tiết à? Sao không hỏi An ấy, lịch dạy nằm ở An mà. Tôi tưởng cô biết chứ. Sao tôi phải biết? Tại thấy hai người cứ ở bên nhau mãi, Phan khoanh tay, ánh mắt dò xét. Thật à? Ừ, đến mức kỳ lạ ấy. Nhất là với hai người vốn không ưa nhau. Giờ cũng không còn gì nữa rồi, yên tâm đi. Hai người làm lành từ bao giờ vậy? Phan hỏi, nhưng Bua không trả lời mà chỉ thở dài. Một thời gian rồi. Bua này, giọng Phan bỗng nghiêm túc hơn, cô có gì muốn nói với tôi không? Có chuyện gì là có chuyện gì? Tôi tôn trọng không gian riêng của cô, Phan nói. Nhưng nếu có gì cô biết là tôi luôn sẵn lòng nghe mà, đúng không? Thực ra thì... Bua ngập ngừng. Phan là bạn thân nhất của cô, và Finn cũng là bạn chung lâu năm của cả hai từ thời đại học, chưa kể Phan thường xuyên làm hòa mỗi khi hai người xảy ra bất hòa. Tôi đang chờ đây. Chuyện là, tôi và Finn lại cãi nhau à? Cô nghĩ Finn có đáng tin không? Bua thở dài hỏi, câu hỏi duy nhất băn khoăn trong lòng cô từ trước tới giờ. Sao thế, Finn làm gì cô à? Không có gì đâu, cô tiến sĩ trả lời vội vàng. Tôi chỉ là... Rồi ngưng lại vì không chắc mình muốn hỏi gì.
Cậu cảm thấy không tin tưởng cô ấy à? Phan hỏi, còn Bua chỉ gật đầu. Tại sao? Tôi cố gắng xua đuổi cảm giác này đi, Bushea nói một cách mơ hồ. Tôi không muốn giữ lại bất kỳ gì cả, nhưng tôi không thể. Sao cậu lại muốn xua nó đi? Phan, người đang dần hiểu tình cảnh của Bua, ngồi xuống chiếc ghế thép không gỉ cao và tập trung lắng nghe. Tôi không muốn cảm thấy khó chịu khi nhìn Finn, Bua đáp một cách do dự. Thêm nữa, Finn cũng không còn như trước. Tôi thấy không công bằng nếu mình có cảm giác này dù cô ấy không làm gì sai. Phan khẽ giờ thì cô hiểu vì sao Bua không muốn ai biết mối quan hệ giữa mình với Finn đã tiến xa hơn tình bạn. Phan đoán rằng Bua vẫn còn mơ hồ về cảm xúc của chính mình. Phan suy nghĩ một lúc rồi đáp, cậu phải hiểu rằng cảm giác như thế này là điều bình thường. Đừng ép bản thân xua đuổi nó. Những gì Finn đã từng làm với cậu và cảm giác không tin tưởng này là điều dễ hiểu. Nhưng tôi không muốn cảm thấy như vậy nữa. Tại sao? Tôi thấy không công bằng với Finn. Sao cậu phải quan tâm? Phan hỏi, dù thực sự biết hết câu chuyện. Cậu đâu ưa cô ấy, chỉ làm việc cùng nhau thôi, có cần phải nghĩ đến cảm xúc của Finn nhiều thế không, hay là còn điều gì nữa? Câu hỏi này khiến Bua im lặng một lúc lâu, rồi cô nhìn bạn thân của mình, người đang chờ đợi câu trả lời. Có chứ, giọng Bua nhỏ nhẹ, có, rồi cô lảng tránh ánh mắt của Phan. Có gì cơ? Phan kiên nhẫn dò hỏi thêm, nhưng Bua lại im lặng. Nếu cậu không nói cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra, thì tôi không thể giúp gì được đâu. Tôi với Finn, kiểu như chúng tôi không biết phải nói thế nào nữa. Bua thực sự không biết nên gọi mối quan hệ giữa mình và Finn là gì. Kiểu như nó phức tạp hơn tình bạn giữa tôi với Finn. Chỉ cần chấp nhận điều đó thôi. Phan, người bạn học tiến sĩ của Bua, mỉm cười. Cậu đã biết rồi à? Tôi là bạn cậu gần 10 năm rồi đấy. Và đúng thế, chỉ cần liếc mắt tôi cũng nhận ra. Cậu nghĩ tôi nên làm gì? Thích ai, yêu ai thì cứ làm hết mình thôi, Phan nói, rồi vỗ nhẹ vào vai bạn mình. Cậu có thể yên tâm, tôi sẽ ở sau lưng hỗ trợ. Đảm bảo nếu Finn làm điều gì không tốt, tôi sẽ là người đầu tiên ra tay. Được không? Thật ra thì tôi sợ, Phan, Bua thú nhận. Tôi sợ bị phản bội. Tôi sợ Finn lại làm điều mà cô ấy đã từng làm với tôi. Khi đó, dù chúng tôi không hợp nhau nhưng tôi không nghĩ rằng Finn lại đẩy mọi thứ đi xa đến mức suýt nữa tôi không thể vượt qua. Ngày mà tôi nhận được tài liệu kiểm tra đạo đức, cảm giác như mọi cố gắng của tôi đều đổ sông đổ bể. Cuộc đời tôi gần như sụp đổ, ăn không nổi, ngủ không yên, và nhiều tháng liền tôi sống trong sợ hãi vì lo bị đuổi việc. Cậu có thích Finn không? Phan hỏi. Đến lúc này thì chắc là nhiều hơn thích rồi. Vậy thì cậu phải lựa chọn, hoặc là yêu hết mình, hoặc là buông tay. Cậu cân nhắc thử xem. Nhưng giống như càng cảm thấy nhiều thì tôi càng nghi ngờ. Cậu sẽ ổn thôi. Tin tôi đi, tin vào bản thân mình, Bua. Phan động viên bạn. Cậu đã vượt qua cả hội đồng kiểm tra đạo đức mà, và chuyện đó kết thúc đẹp đẽ rồi. Chuyện này cậu cũng sẽ vượt qua thôi. Hãy thử yêu một lần, nếu không hợp thì ít nhất sẽ không hối tiếc. Tôi thấy mình thật đáng thương, Bua nói. Không nên thế này. Khi không thể tin tưởng, tôi cảm thấy mình đang đối xử bất công với Finn. Tôi đã mở cơ hội để cô ấy rời đi, nhưng cô ấy không đi. Vậy cậu chắc cũng đoán được tại sao Finn vẫn ở lại, phải không? Phan hỏi. Lần đó và bây giờ khác nhau rồi, và tôi tin rằng Finn sẽ không làm tổn thương người mà cô ấy yêu. Đừng để quá khứ phá hỏng hiện tại, cậu bạn à. Cậu nghĩ vậy à? Thì cứ chờ xem, Phan đáp. Nếu Finn lại hành xử như cũ, lần này tôi sẽ lập đội đến trách móc cô ấy ngay, đồng ý không? Phan đùa vui. Cảm ơn nhé. Sao cậu lại quay về với người như Finn vậy? Phan bất ngờ hỏi, không kìm được. Cậu hỏi thế thì tôi biết trả lời sao đây? Hồi trước hai cậu gần như muốn bóp cổ nhau đến chết, tôi đang đứng đó thì bị gọi tới để tách hai cậu ra. Hồi trước khác bây giờ mà. Đúng vậy, Phan đáp. Cũng giống như cậu nói đấy, Finn không còn là người của ngày xưa nữa. Bua chỉ gật đầu, dường như đồng tình với lời nói đó. Finn dữ dội lắm à?
Phan hạ giọng xuống đến mức gần như thì thầm. Chắc cũng không tầm thường đâu, mới hạ knockout đối thủ của là cậu được. Phan. Đùa thôi mà, Phan nói xong thì bật cười. Lần sau có chuyện gì thì hãy đến đây nói chuyện với nhau, tìm cách giải quyết để mọi thứ không kéo dài. Thấy không, vì hai cậu không nói chuyện với nhau nên mới thành ra rối rắm thế này. Ngay từ lúc đầu quen biết đã tranh giành nhau làm người được yêu thích nhất rồi, thành ra bao năm trời cứ cãi nhau. Đến lúc có chút tình cảm tốt đẹp với nhau, cậu lại đâm ra nghi ngờ. Đến lúc này rồi, có gì thì cứ nói rõ ràng với nhau, để mọi thứ dễ chịu hơn. Vinh đã xin lỗi tôi rồi, Kệ Bua nói. Nhưng là tôi không vượt qua được sự nghi ngờ của bản thân. Hãy cho bản thân thời gian, Bua, tôi nghĩ Vinh sẽ chờ được, Kệ Phan nói với người bạn thân của mình. Và đừng có hay giận dỗi với cô ấy quá. Sau đó, Phan tiến tới đặt tay lên vai Bua, ngay lúc đó Vinh bước vào. Vinh tới rồi, Kệ Phan nói khi thấy người mới bước vào, rồi vỗ nhẹ lên vai bạn thân. Tôi mượn cô ấy một chút nhé, rồi quay sang Vinh. Vinh, cho mình xin chữ ký chút. Dù vẫn còn bối rối với cảnh vừa thấy, Vinh gật đầu và nhận. Lấy tài liệu để xem. Giáo sư cũng đang ở trong phòng đấy, bạn tôi là người ký tên cúi xuống rồi ký lên giấy. Thôi, gặp mặt là lại bị hỏi công việc, xin chữ ký của cậu thì dễ hơn, Kệ Phan cười giải thích. Cảm ơn nhé. Phan cầm lại tờ giấy rồi quay qua nhìn Bua, gật đầu một cái trước khi bước ra ngoài. Bua quay đi và đứng tựa lưng vào cột lớn ở góc phòng, im lặng cho đến khi một người khác bước tới. Có chuyện gì à? Vinh dừng lại trước mặt Bua, hỏi. Sao thế? Trông như cậu sắp khóc. Không có gì, Kệ Bua đáp, giọng hơi run rồi ngước lên nhìn. Vinh. Sao thế, có ai làm gì cậu à? Vinh hỏi, nhưng Bua chỉ lắc đầu. Sáng nay còn tốt mà, tôi có làm gì khiến cậu không vui sao? Không có gì. Sau đó, Bua bước tới ôm Vinh và bắt đầu nức nở. Xin lỗi cậu vì tôi đã đối xử không công bằng với cậu như vậy, Bua nói trong vòng tay của người kia. Cậu càng tốt với tôi lại càng cảm thấy tệ. Chúng ta đã nói về chuyện này rồi mà, Bua. Vinh đưa tay lên vuốt tóc của Bua. Cậu có đuổi tôi bao nhiêu lần, tôi cũng sẽ không đi, cho đến khi cậu giải quyết được bản thân và tự tin vào câu trả lời của mình. Lúc đó, dù tôi không phải là đáp án cuối cùng của cậu, tôi cũng sẽ không hối hận. Cậu hiểu không? Ừ. Với lại, cậu chọn chỗ tâm sự cũng khéo ghê. Trong phòng thí nghiệm này chỉ toàn là mấy bộ xương khỉ đột với con Tinh Tinh đang cười nhếch mép kìa. Tinh từ từ lùi ra, rồi gỡ kính của Bua và cài nó lên cổ áo sơ mi của mình. Sau đó, cô dùng hai tay nâng khuôn mặt Bua để lau nước mắt. Thôi nào, đừng mít ướt nữa. Cô Bua mạnh mẽ đi đâu rồi? Mang cô ấy quay lại đây, tôi có chuyện muốn hỏi. Được rồi. Bua gật đầu, lau nước mắt một cách vội vàng, trong khi Vinh giúp chỉnh lại những lọn tóc lòa xòa trên trán. Ổn chưa? Khi Bua hít một hơi sâu, Vinh rút kính ra từ cổ áo rồi đeo lại cho cô. Cậu muốn hỏi gì vậy? Bạn trai của cậu gọi điện cho tôi. Cậu bảo có chuyện, mà vẫn còn đùa được, Kệ Bua càu nhàu. Tôi không nhịn được đâu, vì cậu ta cứ bám lấy cậu mà, Vinh nói lý do cô không kìm được mà châm chọc Song Gúc, nhắc đến chuyện anh ta từng theo đuổi Bua. Nếu lúc đó cậu thích anh ta, thì tôi mất cơ hội rồi còn gì. Nhưng hiện tại, người ngủ chung giường với tôi mỗi đêm là cậu đấy, phòng khi cậu quên, Kệ Bua nói với giọng bực bội. Có chuyện thì nói nhanh đi. Anh Song Út gọi bảo rằng anh Panuak muốn rủ tôi đi xem nhà kho của anh ta. Xem nhà kho? Bua lặp lại và nheo mắt. Không đáng tin chút nào. Chưa hết đâu, tôi chưa nói xong. Vinh tiếp tục. Nói qua nói lại, anh Song Út còn bảo rằng anh Panuak cũng quen biết với anh Pichai. Giới này đúng là nhỏ thật, Kệ Bua nhận xét. Vậy cậu tính sao? Tôi nghĩ chúng ta không còn nhiều lựa chọn. Tôi sẽ đi cùng. Không. Vinh. Tôi nói thật đó, Bua. Nhưng cậu không nên đi một mình. Ai nói, tôi đã rủ anh Song Út đi cùng rồi, Vinh, cô tiến sĩ Từ Anh, nói. Ai mà đi một mình chứ? Tin nổi không đây, cái anh chàng đó. Nói xong,
Bua thở dài. Tôi không thích tình huống này chút nào. Cứ có cảm giác chúng ta càng gần sự thật thì càng nguy hiểm. Chúng ta vẫn có lợi thế, Efin nhận định. Vì chưa ai biết chúng ta phát hiện ra cái hộp sọ đó. Tôi hy vọng là cậu đúng, Bua đáp lại một cách xa xăm, rồi cúi đầu và thở dài một lần nữa với sự lo lắng. Nhìn thấy vậy, Finn bước tới, hai tay đặt lên vai Bua. Cậu không sao chứ, Bua? Đang cố đây. Tiện thể tôi phải vào nghe sinh viên tập thuyết trình hội thảo, Finn tự ý tiến lại đặt một nụ hôn nhẹ lên giữa trán Bua. Chúng ta sẽ ổn thôi, cô nói trước khi bước ra. Cảm ơn cậu, Finn, tiếng Bua khẽ nói theo, xen chút nghẹn ngào, khi nhìn Finn rời khỏi phòng thí nghiệm.